tôm sông nghe, tôm sông đó em mua đấy 5-6 kg lận nè, dễ trà mới dễ trà xong nè, rồi chuẩn bị đem đi nướng nè, đó nhảy sụp sọc con nó bự à, quá trời luôn. Này để kho, còn này cái đầu đem đi nướng nè. Dịch nó lại nghe. Xíu rồi, nó còn đó. Con mắt nó còn đó. Xảy con lên nữa đi. Cũng không? Càng bự ghê ha, con nó bự quá, càng bự dữ. Hai con, chứ ba con không được. Để nước từ từ thôi. Đã, nó muốn bụng rồi đó không? Nó còn sống là nó muốn bụng mà. Lại quên đây, lấy cái dĩa qua. Có kìa. Chút xíu nữa mới chín nha, này chắc cỡ 5 phút nữa quá. Còn mấy càng nữa chi không? Quậy bà ngoại. Chín hai con rồi nha. Nó quậy. Quậy bà ngoại hả? Làm gì đâu cái nước quậy sợ. Đó ngồi sát mấy đường nướng luôn nè. Tôm này chưa nướng rồi. Nướng thôi chứ làm gì cũng không ngon. Luộc hết ra bia cho cũng ngon. Hơi hơi. Chín rồi, cắt chín hai con đó rồi đó. Chua còn cái càng, cái càng. Lấy đồ cắt ra, cắt cái càng ra đi, hồi nướng cái càng riêng đi. Cho nó dễ nướng. Cái càng nướng nó lâu. Chín rồi nghe, nhưng mà phải để cho nó chín kỹ chút nha, tại vì mấy cái đầu nó hơi bự á. Chín kỹ chút trên cái phần ở trên đầu. Mấy dậu có người okay. Mời lên nhà nhậu. Cho tu tắm, tắm làm. Rồi đang làm bún với tôm càng xanh nha. Đây, tư qua ăn nè. Trời ơi, tôi có ổng nguyên con tôm bự luôn. Hai con luôn. Hai con luôn à. Châu. Rồi, ra đây coi có hai bạn ngồi đây ăn hai tô bún tôm càng xanh. Đây. Wow, tô bún ngon không? Hết sảy ha. Ngon không? Nãy giờ nướng cực khổ đó. Ừ. Nướng đuối luôn. Đó, đây là tô bún tôm càng xanh nghe, nãy giờ là nướng chín hết, bây giờ làm bún dưa leo.
tôm. Thì có nói để lên YouTube của ông nha. Đó. Đó là bạn Lộc đang ăn đó, bạn Lộc đang thưởng thức cái món bún tôm càng xanh của tôi nướng đó. Đây là bạn này là bạn Châu nè, đang chuẩn bị cho ăn nè. Ngon không? Cũng được thôi. Tạm được đúng không? Đây, tới bạn này. Đó, nguyên con tôm bự luôn thấy chưa? Ngon không? Được rồi. Nước cực khổ mà không ngon à. Rồi, cảm ơn hai bạn đã ủng hộ cái món bún tôm càng xanh nha. Đó, mới dễ chạy ngoài sông đó đó. Đó, ngoài cái sông luôn. Mua lên chuẩn bị làm mồi nè, nướng nhậu nè. Nói tôm càng xanh. Tôm càng xanh sông thiên nhiên luôn. Organic, organic. Rồi, cảm ơn. Rồi, dâm tới thì đã. Ok, đây là một cái tô bún tôm càng xanh nha. Sáng giờ nướng xong giờ chín rồi nè. Giờ mình ăn nha. Có giá nè, dưa leo nè. Đã trộn nước mắm rồi đó. Ngon quá, trộn lên trời. Rồi giờ ăn thử cái miếng tôm trước nè. Tôm nha. Ngon quá. Bún bún bún. Có đồ phộng. Ngon quá. Tôm nha các bạn. Quay vô cái tô luôn, quay vô cái chim tô rồi, thấy thấy tôm ngon nè. Quá. Trời ơi. Tôm sông nó nghe tôm sống đó. Rồi quay lên. Đó. Sắc luôn.